Rồi bây giờ cả lớp đánh dấu đi. Ôi dồi ôi, có động đất. Tất cả lớp chạy ra ngoài, đừng ở lại trong lớp. Các em đã hiểu rõ ý vừa rồi chưa? Và thầy muốn rằng cả lớp mình sẽ tán thành. Chúng ta ôn bài là chúng ta phải tập trung vào và chú ý vào những phần quan trọng. Đấy, mình phải đánh vào trọng tâm. Học cho nó thật giỏi lên. Và thầy hy vọng rằng tương lai các em ai cũng sống xa hoa. Các em ấy, đã không làm thì thôi, làm là phải làm cho quyết liệt.